Trần Kim Thanh trân trọng giới thiệu chuyện huyền bí, chiếc gương soi tiền kiếp. Mời các bạn lắng nghe và khám phá những sự thật kinh hoàng phía sau lớp thủy tinh. Nếu anh muốn biết tại sao mình luôn giàu có nhưng không bao giờ có được tình yêu, hãy nhìn vào nó. Nhưng hãy cẩn thận, không phải ai cũng sống sót sau khi thấy chính mình. Lão thầy bói mù đặt một vật dẹt hình thoi bọc trong tấm vải nhung đen lên bàn. Vinh, một doanh nhân trẻ, thành đạt nhưng luôn mang trong mình nỗi cô đơn đến cùng cực cười khẩy. Anh không tin vào thần thánh, lại càng không tin vào ba cái trò mê tín dị đoan. Nhưng hôm nay, giữa cơn say và sự trống rỗng của một kẻ có tất cả trừ hạnh phúc, anh đã bước chân vào con ngõ tối này. Bao nhiêu? Vinh hỏi, rút xấp tiền dày cộp. Giá của nó không phải tiền, lão già thào thào, giá của nó là sự chấp nhận. Vinh mang chiếc gương về căn penthouse xa hoa của mình. Đó là một chiếc gương đồng cổ, viền chạm trổ những hoa văn kỳ quái như những con rắn đang quấn quýt lấy nhau. Khi tấm vải nhung rơi xuống, Vinh đứng khựng lại. Trong gương không phải là gã đàn ông mặc vest lịch lãm, sức nước hoa đắt tiền. Hình ảnh phản chiếu là một gã đồ tể ở một thời đại xa xưa, tay lăm lăm con dao bầu rớm máu, đôi mắt vằn đỏ đầy sát khí. Vinh lùi lại, tim đập loạn nhịp. Anh tắt đèn, nhưng hình ảnh đó vẫn sáng rực một cách ma quái. Đêm đó, anh mơ thấy những tiếng thét của những sinh linh bị gã đồ tể kia kết liễu. Sáng hôm sau, Vinh cố trấn an mình rằng đó chỉ là ảo giác do stress. Nhưng một sự thôi thúc kỳ lạ khiến anh nhìn vào gương lần nữa. Lần này, gã đồ tể không còn ở lò mổ. Hắn đang đứng trước một ngôi nhà bốc cháy, trên tay cầm một chiếc hộp gỗ đầy vàng bạc. Hắn đã giết cả một gia đình chỉ để cướp đi số tài sản đó. Xung đột bùng phát dữ dội trong tâm trí Vinh. Anh luôn tự hào mình là một nhà từ thiện, một người xây dựng đế chế bằng trí tuệ. Nhưng luồng ký ức từ chiếc gương dội vào đại não khiến anh nôn mửa. Sự giàu sang hiện tại của anh, phải chăng là phần thưởng của một kẻ cướp bạo tàn, hay là một cái bẫy của nghiệp báo? Vinh bắt đầu phát điên. Anh bỏ bê công việc, giam mình trong phòng tối cùng chiếc gương. Bề mặt chiếc gương đột ngột chuyển hướng, không còn là những vệt máu tươi của gã đồ tể mà thay vào đó là một màu vàng son lộng lẫy đến nhức mắt. Vinh thấy mình đang ngồi chễm chệ trên sập gụ khảm trai, mình khoác gấm vóc ngũ sắc, tay vân về chiếc nhẫn ngọc phỉ thúy xanh mướt. Đây là thời đại của những sắc phong và quyền lực tuyệt đối. Trong gương, Vinh là một vị tri phủ vùng Sơn Nam, gương mặt phúng phính, toát lên vẻ đạo mạo của một kẻ học rộng tài cao, nhưng đôi mắt lại đầy những mưu mô xảo quyệt. Khung cảnh dần mở rộng ra ngoài phủ đệ, đối lập với mùi trầm hương ngào ngạt và mâm cao lương mỹ vị với vây cá tổ yến trên bàn của Vinh là cảnh tượng địa ngục ngay bên ngoài cánh cổng sơn son thép vàng. Một năm đại hạn, ruộng đồng nứt nẻ chân chim, những bông lúa héo rũ như niềm hy vọng cuối cùng của người nông dân. Tiếng khóc than ai oán vang lên tận trời xanh, nhưng nó bị chặn lại bởi những bức tường đá cao vút của phủ quan. Vinh nhìn thấy chính mình trong gương đang thong thả hạ bút ký vào một tờ lệnh truyền. Đó không phải lệnh mở kho thóc cứu đói, mà là lệnh tăng thuế muối và siết nợ đất đai. Từng dòng mực đen chảy ra như dòng máu hút từ những cơ thể chỉ còn da bọc xương. Những người dân nghèo khổ, bụng trướng to vì ăn đất sét và rễ cây, lê lết đến trước cổng phủ dập đầu xin một bát cháo loãng. Thế nhưng, vị quan ấy tức là tiền thân của Vinh chỉ khẽ phất tay áo, ra lệnh cho quân lính dùng gậy gộc xua đuổi lũ hạ đẳng làm bẩn mắt ta. Đỉnh điểm của sự tàn nhẫn là hình ảnh một người đàn bà gầy gò, tay bồng đứa con nhỏ đã tím tái vì đói, quỳ mọp dưới chân ngựa của Vinh khi ông ta đi dạo mát. Thay vì rủ lòng thương, vị quan ấy chỉ nhíu mày vì bị cản đường, rồi thản nhiên thúc ngựa dẫm đạp qua, để lại sau lưng tiếng gào xé lòng. Trong khi cả vùng quê tiêu điều, xác người chết đói nằm ngổn ngang vệ đường, thì bên trong phủ, Vinh lại đang cùng đám tay sai nâng chén rượu nồng, cười hả hê trên những bao tải vàng bạc vừa vơ vét được từ tiền cứu trợ của triều đình. Sự mục nát ấy ăn sâu vào tâm tủy. Vinh ở hiện tại nhìn vào gương, cảm nhận được một luồng khí lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Anh nhận ra rằng, cái bản năng dẫm lên vai kẻ yếu để bước lên không phải mới hình thành, mà nó là một loại độc tố đã di căn qua hàng thế kỷ trong linh hồn anh. Mỗi đồng tiền anh kiếm được hôm nay bằng cách thâu tóm, triệt hạ đối thủ, dường như đều mang theo âm hưởng của những tiếng khóc than từ cái kiếp làm quan tham ô ấy. Chiếc gương không chỉ cho anh thấy hình ảnh,
mà còn bắt anh phải nếm trải cái vị đắng chát của sự bất công chính anh đã gieo rắc. Mặt gương rung động, lớp sương mờ ảo tan đi, hiện ra một khung cảnh tiêu điều của một cứ điểm quân sự vùng biên viễn. Vinh thấy mình trong bộ chiến phục sờn cũ, gương mặt lấm lem bùn đất và khói bụi chiến trường, nhưng ánh mắt lại không hề có sự kiên định của một chiến binh. Anh đang là một viên phó tướng trẻ tuổi, đứng giữa những đồng đội thân thiết, những người vừa chia nhau mẩu lương khô cuối cùng trong hang đá lạnh lẽo. Không khí đặc quánh mùi chiến trường và sự chết chóc. Bên ngoài, quân thù bao vây tầng tầng lớp lớp. Trong gương, Vinh thấy mình lén lút rời khỏi vòng tròn sưởi ấm của đồng đội khi đêm về. Anh lẻn qua những bụi rậm, mang theo một tấm bản đồ da dê ghi lại sơ đồ bố phòng huyết mạch và những điểm yếu cốt tử của cửa ải. Khoảnh khắc Vinh bước vào lều trại của tướng giặc, vẻ khúm núm và tham lam hiện rõ trên từng thớ thịt. Anh quỳ rạp xuống, dâng tấm bản đồ bằng cả hai tay. Đổi lại cho hành động hèn hạ đó là một túi vàng nặng trĩu và một lời hứa về một chức tước trong triều đình mới. Vinh trong gương nhìn túi vàng với ánh mắt sáng rực, gạt phát đi hình ảnh những người anh em đã từng cùng anh thề sống chết, những người đã từng đỡ hòn tên mũi đạn cho anh trong trận chiến trước đó. Cao trào của sự ghê tởm hiện lên khi Vinh bị buộc phải đứng trên cao chứng kiến cuộc thảm sát. Dựa vào tấm bản đồ của kẻ phản bội, quân giặc bất ngờ tràn vào cứ điểm như nước lũ. Tiếng gươm giáo va chạm, tiếng thét kinh hoàng của những người đồng đội cũ vang động cả một góc trời. Vinh thấy vị tướng kẻ luôn coi anh như em ruột bị vây hãm giữa vòng vây. Trước khi gục xuống, người đó ngước mắt lên cao, bắt gặp ánh nhìn của Vinh đang đứng sau lưng tướng giặc. Ánh mắt đó không có sự căm thù, chỉ có một nỗi thất vọng sâu thẳm đến mức khiến Vinh ở hiện tại phải khuỵu xuống. Kẻ phản bội ấy sau đó được phong tước, sống trong nhung lụa tại kinh thành. Nhưng sự vinh hiển đó được xây dựng trên một nghĩa địa không tên. Trong gương, Vinh thấy mình của kiếp đó luôn giật mình tỉnh giấc giữa đêm khuya, tay cào cấu cổ họng vì cảm giác như có hàng chục bàn tay của đồng đội đang siết chặt. Vinh run rẩy chạm vào mặt gương, anh nhận ra sự tương đồng tàn khốc. Ở kiếp này, anh cũng từng bán đứng thông tin mật của công ty cũ, đẩy những người đồng nghiệp từng sát cánh bên mình vào cảnh thất nghiệp để đổi lấy chiếc ghế giám đốc hiện tại. Sự vinh hiển mà anh đang thụ hưởng hóa ra đều có chung một công thức, được chưng cất từ nước mắt, máu và sự phản bội. Cảm giác lạnh lẽo từ chiếc gương dường như đang muốn đông cứng trái tim anh, nhắc nhở rằng dù thời gian có trôi qua hàng thế kỷ, mùi vị của kẻ phản trắc, dã tâm vẫn không bao giờ gột rửa sạch. Điểm chung của tất cả những tiền kiếp đó là gì? Sự giàu có tột bậc đi kèm với sự tàn nhẫn vô biên. Không, đây không phải là tôi. Vinh gào lên, vùng chiếc bình pha lê đắt tiền đập mạnh vào mặt gương. Nhưng chiếc gương không vỡ, nó chỉ gợn sóng như mặt hồ. Hình ảnh trong gương thay đổi. Lần này, nó hiện ra gương mặt của Hoa, người phụ nữ mà Vinh yêu nhất, người đã bỏ anh đi không một lời từ biệt 3 năm trước. Trong gương, gã đồ tể, chính là Vinh của tiền kiếp, đang nhẫn tâm đẩy cô xuống vực sâu để chiếm đoạt gia sản. Nỗi đau đớn từ quá khứ và hiện tại hòa làm một. Vinh nhận ra lý do tại sao kiếp này anh không bao giờ có được tình yêu. Linh hồn của những người anh từng hại, họ vẫn ở đó, lảng vảng xung quanh, ngăn cản bất kỳ ai thực lòng muốn đến gần anh. Anh giàu có là vì anh đã dành quá nhiều kiếp để cướp bóc, nhưng anh cô độc vì trái tim anh đã hóa đá từ ngàn năm trước. Mỗi một lần soi gương, Vinh lại thấy những việc làm của mình trong những kiếp sống trước. Nó ám ảnh, hành hạ tâm trí anh đêm ngày không để cho yên. Trong cơn quẫn trí, anh chạy đến nhà lão thầy bói mù. Lấy nó đi, tôi không muốn thấy nữa. Tôi sẽ cho lão tất cả tài sản của tôi. Lão già ngước đôi mắt đục ngầu lên nhìn anh, môi nở một nụ cười kỳ dị. Anh nghĩ mình là người đang nhìn vào gương sao? Không, Vinh, chiếc gương đó không soi chỉ tiền kiếp, nó soi bản chất thực sự của anh ngay lúc này. Vinh sững sờ, lão dùng tà thuật. Tôi không giết người, tôi không cướp của. Lão già thong thả nói, anh không dùng dao, nhưng anh dùng hợp đồng để đẩy hàng ngàn công nhân vào cảnh trắng tay. Anh không đốt nhà, nhưng anh đã phá hủy cuộc sống của đối thủ để leo lên vị trí này. Anh không phải kẻ cướp, nhưng anh đã lừa gạt những người đồng sự tin tưởng anh cống hiến tâm huyết, thời gian, cơ hội, sức lực và tiền bạc cho anh. Người phụ nữ anh yêu, anh không đẩy cô ta xuống vực, nhưng anh đã dùng tiền và sự kiểm soát để bóp nghẹt tâm hồn cô ta cho đến khi cô ta phải trốn chạy. Chiếc gương không chỉ cho anh thấy quá khứ,
Nó mượn hình ảnh xưa cũ để anh thấy cái ác mà anh đang thực hiện ở hiện tại. Vinh bàng hoàng quay về, anh nhìn lại chiếc gương, hình ảnh gã đồ tể biến mất, thay vào đó là chính anh trong bộ vest sang trọng nhưng đôi bàn tay đang chảy xuống một thứ chất lỏng đen ngòm, hôi thối của sự tham lam. Vinh quỳ sụp xuống trước chiếc gương, hơi thở dồn dập và đứt quãng. Trong không gian tĩnh lặng của căn penthouse, ánh sáng xanh lờ mờ từ mặt gương tỏa ra, bao trùm lấy bóng hình một người phụ nữ đang dần hiện rõ. Là Hoa, vẫn là mái tóc đen xõa ngang vai và mùi hương hoa ngọc lan dịu nhẹ mà anh tưởng như đã quên mất sau bao năm xa cách. Hoa trong gương không nhìn anh với ánh mắt oán trách, cô đứng đó, giữa một cánh đồng hoa lau trắng xóa, đẹp đến nao lòng. Vinh vươn tay chạm vào mặt kính, môi run rẩy gọi tên cô. Nhưng ngay khi ngón tay anh tiếp xúc với bề mặt lạnh lẽo, khung cảnh thanh bình ấy bỗng chốc bị xé toạc. Chiếc gương bắt đầu trình chiếu những thước phim mà Vinh đã cố tình chôn vùi. Anh thấy Hoa của 3 năm trước, ngồi cô độc trong căn biệt thự rộng lớn này, đôi mắt đẫm lệ khi nhìn chồng hồ sơ về những vô thâu tóm bẩn thỉu của anh. Anh thấy mình của ngày đó một kẻ say quyền lực đã quát tháo và dùng sự giàu sang để áp đặt, giam cầm tâm hồn cô trong một chiếc lồng vàng bóng bẩy. Hoa, anh làm tất cả là vì chúng ta. Vinh thầm thì, giọng lạc đi. Hình ảnh trong gương biến đổi. Hoa của tiền kiếp người con gái bị gã đồ tể đẩy xuống vực, người vợ của vị quan tham bị bỏ mặc trong nghèo khó, người em gái của người đồng đội bị anh phản bội, tất cả những khuôn mặt đó dần hòa quyện vào làm một, rồi cuối cùng trở lại là gương mặt của Hoa ở hiện tại. Cô khẽ mỉm cười, một nụ cười bao dung nhưng đầy xa cách. Cô lùi lại phía sau, tiến về phía một người đàn ông lạ mặt đang đứng trong vùng ánh sáng ấm áp. Người đó không có bộ vest đắt tiền, không có đồng hồ triệu đô, nhưng đôi bàn tay anh ta sạch sẽ và ánh mắt tràn đầy sự bình yên. Vinh gào lên, đấm mạnh vào mặt gương, đừng đi. Anh có thể thay đổi, anh có tiền, anh có thể bù đắp tất cả. Nhưng đáp lại anh chỉ là sự im lặng đáng sợ. Mặt gương bỗng trở nên trong suốt như một làn nước phẳng lặng. Vinh nhìn thấy chính mình phản chiếu trên đó, nhưng không còn là gã đồ tể hay viên quan tham. Anh thấy một kẻ trống rỗng, những bộ quần áo xa xỉ trên người anh dần biến thành những mảnh rẻ rách của tội lỗi, và khối tài sản khổng lồ sau lưng anh chỉ là một đống tro tàn đen kịt. Ánh sáng từ cánh đồng trong gương bắt đầu lịm dần. Hoa quay lưng hẳn về phía anh, bước vào vùng trắng mênh mông. Vinh đứng dậy, tay cầm con dao gọt hoa quả, lưỡi dao sáng loáng phản chiếu ánh đèn thành phố ngoài cửa sổ. Anh nhìn ra ban công nơi bóng tối của vực thẳm đô thị đang vẫy gọi, rồi lại nhìn vào chiếc gương nơi lối thoát duy nhất đến sự thanh thản đang dần khép lại. Nếu anh đập vỡ chiếc gương, anh sẽ xóa sổ được những ký ức kinh hoàng này để tiếp tục làm một vị vua trong đế chế đầy tội lỗi của mình. Nhưng nếu anh bước vào đó, anh sẽ phải đối mặt với sự phán xét của ngàn năm nghiệp báo để tìm kiếm một cơ hội mong manh được gột rửa. Tiếng còi cảnh sát đã sát sàn sạt dưới sảnh tòa nhà. Tiếng đập cửa của đội điều tra vang lên dồn dập, mở cửa. Ông Vinh, chúng tôi có lệnh bắt giam. Vinh hít một hơi thật sâu, đôi mắt anh đỏ rực. Anh đưa tay lên, không phải để mở cửa, mà là để chạm vào cái ranh giới mỏng manh giữa thực tại nghiệt ngã và ảo ảnh cứu rỗi. Con dao trong tay anh rơi xuống sàn đá, vang lên một tiếng keng, lạnh lùng. Anh bước một bước tiến sát vào mặt gương, khi mà những vết nứt li ti bắt đầu xuất hiện từ phía tấm kính. Liệu anh bước đi để kết thúc, hay bước đi để bắt đầu lại một vòng lặp khác? Câu trả lời chìm vào bóng tối khi ánh đèn trong phòng đột ngột vụt tắt.